Không có đam mê, không biết mình thích cái gì thì làm sao mà chọn trường và chọn ngành học được. Ngày còn nhỏ thì ngoài thời gian đi học, mình dành thời gian ra đồng để bắt cào cào châu chấu. Lớn hơn một xíu thì mình đi học, thỉnh thoảng đi chơi với bạn bè, và sau đó thì quay trở về nhà. Cả những gì mình biết là mình sẽ cố gắng học thật giỏi, làm thật tốt tất cả các bài kiểm tra và đạt điểm cao nhất có thể. Mình nghĩ đó là nhiệm vụ mà mình biết và mình đã cố gắng làm tốt nhất có thể. Tuy nhiên là tới ngưỡng cửa 18 và mình phải đưa ra một quyết định rất lớn, có vẻ như là có thể sẽ khiến cuộc đời mình rẽ bước hoàn toàn, giống như là cuộc đời nở hoa hay là cuộc sống bế tắc phụ thuộc vào quyết định này. Đó là khi mà mình phải đưa ra quyết định là mình sẽ chọn học ngành nào hay là chọn học trường nào, ở đâu. Ai cũng có đam mê, nhưng mà mình thì không, mình còn không biết điểm mạnh của mình là gì nữa. Tất cả mọi người đều nói về đam mê như là một thứ rất to lớn, và đam mê là cái thứ mà sẽ dẫn dắt mình tới thành công rực rỡ. Và cái việc mình không có đam mê khiến mình cảm thấy rất là xấu hổ và thua kém. Và ở cái khoảnh khắc mà đang rất hoang mang đó thì mình có bắt gặp một cuốn sách có tên là Kỹ năng đi trước đam mê. Video này không phải là video review sách, tuy nhiên là cuốn sách này có ảnh hưởng khá là lớn tới quyết định là mình chọn học ngành gì và trường gì. Trong cuốn sách này cũng có đề cập là tại sao đôi khi việc làm theo đam mê lại là một quyết định nghe có vẻ tội, và mình có thể làm gì để mà mình yêu thích công việc của mình. Thông tin chi tiết thì mọi người thử tìm đọc sách để có thêm những góc nhìn nhất định về việc chọn ngành, chọn trường, chọn công việc. Và cái này thì không nhất định là chỉ dành cho các bạn 18 tuổi. Việc chọn nghề nó dành cho mọi người ở tất cả mọi độ tuổi mà. Quay lại câu chuyện của mình, vậy thì làm sao mà mình có thể chọn nghề và chọn trường được? Đầu tiên mình không biết mình đam mê cái gì, mình cũng không biết là mình mạnh cái gì, nhưng mà mình biết mình yếu cái gì và cái gì mình không muốn làm. Vậy thì đầu tiên mình liệt kê những thứ mình không muốn làm và mình loại bỏ trước. Ví dụ mình biết chắc chắn mình không muốn theo ngành sư phạm và chắc chắn là mình không muốn theo ngành y thì mình loại bỏ trước. Và mình biết mình yếu cái gì, yếu những cái ngành mà cần nhiều sự tỉ mỉ, ví dụ như là mỹ thuật rồi đó, thì mình không, hoàn toàn là không mạnh những cái đó. Và cái tư duy thẩm mỹ của mình thấy còn khá là tệ nữa, mặc dù là cái đó phải học nha, nhưng mà mình thấy đó là điểm yếu ở thời điểm đó. Sau đó mới bắt đầu từ từ tìm ra cái thứ mình hơi thích, những thứ mình hơi có hứng thú ở thời điểm đó. Đầu tiên là nông nghiệp, thứ hai là kinh doanh, và thứ ba đó là vẽ. Mình hơi thích vẽ, nhưng mà như mình đã đề cập, điểm yếu của mình tư duy thẩm mỹ tệ, vẽ tệ, tay chân thì đó, cầm bút là kiểu bị hơi run đó, vẽ cái nét đường thẳng còn không xong, rồi vẽ là một vé gạch bỏ. Nông nghiệp, mình nghĩ là mình hơi thích nông nghiệp, nhưng mà là nông nghiệp theo kiểu áp dụng công nghệ, canh tác thủy canh các kiểu đó. Mà xét theo nguồn lực ở thời điểm đó, background về nông nghiệp của mình gần như là bằng không. Mặc dù là mình có từng lớn lên một thời gian ở quê, nhưng mà mình chưa bao giờ đi cấy lúa, và mình còn sợ dung đất cũng như là những cái con ở dưới bùn. Thì đi học nông nghiệp nghe có vẻ là điên rồ. Và thứ hai là nhà mình cũng chẳng có những mảnh đất to lớn để mình có thể đi canh tác và thực hành nông nghiệp. Và tìm công việc nông nghiệp ở thành phố thì nghe có vẻ cũng không dễ dàng lắm. Thì đó là suy nghĩ ở thời điểm đó của mình. Và cuối cùng là kinh doanh, cũng có một chút xíu tiếp xúc với nó. Và thứ hai là mình xác định được là có vẻ mình không yêu thích cái này lắm, nhưng mà sau này mình muốn làm công việc tới kinh doanh và mình có thể làm công việc này trong thời gian dài. Mình không quá thích, nhưng mình xác định được là mình có thể gắn bó với công việc này trong 10 tới 20 năm chẳng hạn. Và đó là lý do mà tại sao mình chọn ngành quản trị kinh doanh quốc tế của trường Đại học Ngoại thương. Và nghe hơi điên rồ, nhưng mà mình cũng muốn là mình có thể tạo ra một doanh nghiệp nào đó, cũng như là sẽ tạo ra những giá trị nhất định từ doanh nghiệp của mình. Thì đó là cái mong muốn của mình và là lý do tại sao mình chọn ngành và chọn trường. Vậy thì tổng quát lại là những bước mình đã làm. Đầu tiên, xác định những thứ mình ghét, những thứ mình yếu, loại bỏ đầu tiên. Sau đó tìm ra những thứ mình hơi thích, có vẻ thích và có vẻ là khả thi, cũng như là mình có thể gắn bó được trong thời gian lâu dài. Mặc dù là mình không thích, nhưng mà mình có thể gắn bó được thời gian lâu dài thì cũng có thể sẽ nằm trong danh sách này. Sau đó là xem xét tới nguồn lực.
Nguồn lực thì chắc chắn là phải cân nhắc, như là học lực của mình như thế nào, xem là cái học lực ở thời điểm đó của mình có phù hợp với cái điểm, mình xem điểm sàn của những năm trước xem là có khả thi để mà mình học những cái ngành này ở những trường này không. Thứ hai là phải xem xét tới nguồn lực. Rõ ràng là học đại học bây giờ sẽ cần một cái nguồn lực tài chính rất là mạnh, thì mình cũng phải cân nhắc tới học phí, trí địa lý đi. Và dựa trên những cái bước sàng lọc như vậy thì mình chỉ còn một vài cái sự lựa chọn nhất định, và nhờ đó thì mình có thể là sẽ dễ dàng khoanh vùng được cái thứ mình muốn làm. Bên cạnh đó thì mình cũng sẽ có cái vòng tròn Ikigai. Ở thời điểm đó thì mình cũng có biết tới vòng tròn Ikigai. Với cá nhân mình nha, mình không tìm ra được mỗi công việc nào mình muốn làm ở thời điểm đó mà áp dụng được các yếu tố này. Nếu không tìm được một công việc làm được cả ba thứ, vậy thì hãy làm một công việc, sau đó lấy được cái nguồn thu nhập để làm những việc còn lại. Chuyện đó cũng rất là bình thường. Tới bây giờ thì mình đã chính thức tốt nghiệp đại học cũng được gần 2 năm, cũng đã đi làm khá thời gian rồi. Thì mình thấy cái việc chọn ngành và chọn nghề ở thời điểm 18 tuổi nó không phải là một quyết định to lớn tới mức như là quyết định cuộc đời nở hoa hay là cuộc sống bế tắc. Không có nghĩa là khi mà mình chọn đúng, mình bước vào một cái ngôi trường đúng thì lúc đó là cuộc đời của mình chỉ toàn nở hoa, chỉ có thăng hoa, chỉ có tốt thôi. Hay là khi mà mình ra một cái quyết định nghe có vẻ tồi và mình dành một vài thời gian mình học, mình thấy mình không phù hợp, có nghĩa là lúc đó cuộc sống mình hoàn toàn tệ, mình không thể làm gì để thay đổi được. Mình cảm thấy là tất cả những cái thứ mà mình đã làm, cho dù là cái quyết định nó có đúng hay là nó có không phù hợp đi, có thể là mình làm công việc A trong thời gian 2 năm, sau đó mình cảm thấy là mình hoàn toàn không muốn gắn bó với công việc A hay là cái ngành A trong 2 năm và mình muốn chuyển sang cái ngành B. Điều đó không có nghĩa là trong 2 năm đó mình không nhận lại được một cái gì cả. Tất cả những quyết định của mình, tất cả những hành trình của mình đều sẽ cho mình một cái thứ gì. Nói rõ ràng thì có thể nó chỉ cho mình tiền thôi, hoặc là có những thứ nó không cho mình tiền nhưng mà nó cho mình trải nghiệm. Có thể là nó cho mình cái sự chịu đựng, khả năng làm việc với áp lực chẳng hạn. Tất cả những hành trình đó không bao giờ là một số không tròn trĩnh cả. Nó sẽ cho mình một cái gì đó, và dựa trên những cái thứ mà mình nhận được từ rất nhiều trải nghiệm của mình thì từ từ mình có thể hiểu mình hơn một xíu, mình rõ ràng hơn về bức tranh sắp tới. Tại vì rõ ràng là tụi mình vẫn còn rất là trẻ và cái việc không có đam mê nó là một việc rất bình thường. Có rất nhiều việc mình tưởng là mình thích, nhưng mà sau một thời gian mình làm mình biết là mình không hề thích. Có những công việc ngay từ lúc làm mình đã thấy ghét rồi, nhưng mà có thể là vì mưu sinh mình gắn bó với công việc đó, và sau 5 năm đi mình lại bắt đầu yêu thích và mình tìm thấy sứ mệnh của mình trong công việc đó. Vậy nên là cái việc mà có đam mê hay là khi nào mình tìm thấy đam mê thì là một câu hỏi rất là lớn, và chỉ có mọi người cũng như là cái hành trình của mọi người mới tìm ra được cái câu trả lời chính xác cho mọi người. Và tất nhiên là chọn ngành, chọn nghề này hay là sau này thì là công việc. Nếu cái việc mà mình chỉ xem công việc là một cái công cụ để tìm ra nguồn thu nhập, từ đó mình sử dụng nguồn thu nhập đó cho những cái mục đích nào đó, như những việc mình yêu thích chẳng hạn, thì cũng bình thường. Còn việc mà ví dụ như mình có một công việc, mình tìm thấy sứ mệnh trong công việc mà mình muốn cống hiến, mình muốn phát triển rất mạnh mẽ, mình muốn tạo ra rất nhiều giá trị trong ngành nghề, trong công việc đó, thì đó cũng là rất bình thường. Và không có cái nào là cao hơn hay không có cái nào là thấp hơn. Và cái việc xác định điểm mạnh, cái thứ mà mình có thể phù hợp, mình có thể cân nhắc tới lời khuyên của những người xung quanh mình, bạn bè này, hay là thầy cô, hay là gia đình. Đó là những người mà dành rất nhiều thời gian tiếp xúc với mình, và đôi khi họ còn hiểu mình hơn cả chính mình nữa. Mình cũng có biết 2 người bạn của mình cũng lựa chọn ngành học dựa trên những cái lời khuyên của bạn bè cũng như là giáo viên, và họ cũng có vẻ là khá hài lòng với cái sự lựa chọn đó. Nên là mọi người cũng có thể cân nhắc những cái lời góp ý, lời khuyên từ những người xung quanh và tìm ra được những cái việc sắp tới. Và cuối cùng là mình biết cái quyết định chọn ngành hay là chọn nghề ở tuổi 18 là một quyết định thực sự rất khó khăn. Tuy nhiên là nó không thực sự to lớn tới như vậy đâu, và không có nghĩa là khi mình đã chốt A thì mình không thể xoay chuyển tình huống sang B, hay là mình đã chọn C thì mọi thứ nó sẽ chỉ mãi gắn bó với C.
Cứ chọn đi và mình sẽ hãy cố gắng làm cái quyết định của mình nó đúng. Nếu không đúng thì mình sửa sai thôi, không có gì cả. Mình còn trẻ, mình còn rất nhiều thời gian và không có hành trình nào là lãng phí. Mình hy vọng là mọi người sẽ tìm ra được những cái lựa chọn phù hợp với mình, cũng như là sẽ có những cái hành trình ý nghĩa. Bye bye và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.